chị chào Hiền. Em chào chị. Em hãy cho chị cái cảm nhận mà khi mà em trải nghiệm bấm huyệt trị liệu của chị với lại gội đầu dưỡng sinh đó, thì em có cảm nhận như thế nào? Em hãy cho chị xin cái cảm nhận. Rồi em làm sao em thấy rất là sảng khoái, thấy khỏe trong cơ thể, thoải mái. Rồi cảm ơn em nha. Em rất thích luôn. Vậy em có vui lòng là giới thiệu cho những cái người quen mà muốn chăm sóc sức khỏe với lại gội đầu dưỡng sinh, em có giới thiệu cho chị nha. Em sẵn sàng. Ok rồi, chị cảm ơn em. Thank you.